Cá voi sát thủ có ăn thịt gấu Bắc Cực hay không? Liệu rằng đại chiến giữa gấu Bắc Cực và cá voi sát thủ sẽ xảy ra? Mình sẽ giải đáp chúng trong video này nhé. Cá voi sát thủ hay còn được gọi với cái tên cá hổ kình hoặc orca là thành viên lớn nhất trong họ cá heo đại dương. Chúng được biết đến với hình ảnh của một trong những kẻ săn mồi đỉnh cao ở đại dương rộng lớn, giống như loài chó sói sống trên cạn vậy. Chế độ ăn của cá voi sát thủ gồm nhiều loài sinh vật biển như hải cẩu, sư tử biển, cá voi, mực, các loài cá khác và cả chim biển. Cá voi sát thủ không giống như gấu Bắc Cực vì chúng được tìm thấy ở cả Bắc Cực lẫn Nam Cực. Các nhà nghiên cứu quan sát thấy cả gấu Bắc Cực và cá voi sát thủ đều săn hải cẩu ở Bắc Cực. Vì vậy cả hai loài có khả năng sẽ đối đầu với nhau khi chúng săn tìm cùng một con mồi. Thế nên các bạn có lẽ sẽ thắc mắc về việc khi những kẻ săn mồi hàng đầu này gặp nhau thì cá voi sát thủ với một kích thước to lớn như thế, chúng có thể giết và sau đó ăn thịt gấu Bắc Cực đúng không? Vậy cho nên câu hỏi được đặt ra ở đây là liệu cá voi sát thủ có ăn thịt gấu trắng hay không? Và đã có bất kỳ bằng chứng nào được ghi nhận lại về việc cá voi sát thủ ăn thịt gấu trắng chưa? Kênh Động vật Facts đã nghiên cứu về đề tài này và tìm được một số thông tin thực sự rất thú vị. Thế nên mình sẽ chia sẻ chúng cùng với các bạn. Nếu câu hỏi là liệu gấu Bắc Cực có nằm trong chế độ ăn của cá voi sát thủ không? Câu trả lời sẽ là không. Vì cá voi sát thủ không ăn thịt gấu Bắc Cực nên chúng không cần phải ra ngoài để tìm kiếm và giết gấu Bắc Cực. Trước khi xảy ra hiện tượng nóng lên trên toàn cầu, Bắc Cực gần như được băng tuyết bao phủ quanh năm và cá voi sát thủ hiếm khi ghé qua nơi này để tìm kiếm thức ăn. Vì vậy cơ hội để cá voi sát thủ với gấu Bắc Cực chạm mặt nhau là rất hiếm. Nhưng hiện tại do hiện tượng nóng lên toàn cầu ngày càng gia tăng, băng ở các khu vực của Bắc Cực đang tan dần xuống mức 13,3% trong mỗi thập kỷ. Và cá voi sát thủ cũng bắt đầu thường xuyên ghé qua các khu vực ở phía Bắc này để tìm kiếm con mồi. Vì vậy, việc cá voi sát thủ có thể trở thành kẻ săn mồi đứng đầu của phương Bắc cũng chỉ là việc sớm muộn mà thôi. Cả gấu trắng và cá voi sát thủ đều săn hải cẩu, nên việc chạm trán giữa những kẻ săn mồi hàng đầu này là điều không thể tránh khỏi trong tương lai gần. Một tin tức gần đây đã đăng tải về việc gấu trắng ăn xác của cá voi đầu cong do cá voi sát thủ giết ở khu vực phía Bắc. Từ đó chúng ta có thể nhận thấy rằng gấu Bắc Cực đã không còn là kẻ săn mồi đứng đầu của phương Bắc nữa rồi. Gấu trắng được biết là có thể giết chết một con cá voi beluga nặng hơn 1 tấn. Thế nhưng cá voi sát thủ lại nặng gấp 3 đến 4 lần kích thước trung bình của cá voi beluga. Vì vậy gấu trắng không có cơ hội để giết cá voi sát thủ. Mặt khác, cá voi sát thủ sở hữu một kích thước to lớn cùng với khả năng săn các loài thú sống dưới biển rất hiệu quả. Chúng có thể dễ dàng giết một con gấu trắng lúc ở trong nước. Hơn nữa, cá voi sát thủ có thể dễ dàng kéo con non của gấu trắng ra khỏi những tảng băng giống như cách mà chúng từng làm với hải cẩu. Tuy nhiên, cho đến nay vẫn chưa có bất kỳ bằng chứng nào cho thấy cá voi sát thủ từng giết hoặc ăn thịt gấu Bắc Cực, nghĩa là chưa có vụ nào được ghi lại cả. Thói quen ăn uống của cá voi sát thủ. Cá voi sát thủ là kẻ săn mồi hàng đầu dưới đại dương mênh mông và săn nhiều loại động vật có vú sống dưới đại dương nhất thế giới. Mặc dù cá voi sát thủ có chế độ ăn uống đa dạng nhất so với những loài khác, nhưng chúng chỉ săn các loài sinh vật biển cụ thể ở các môi trường sống khác nhau. Nghĩa là ở một số nơi trên thế giới cá voi sát thủ sẽ săn cá, và ở một số nơi khác chúng chỉ săn các loài động vật có vú sinh sống dưới đại dương. Nhưng cá hổ kình ở cùng một khu vực sẽ không săn cả cá lẫn các loài động vật có vú biển, nghĩa là chỉ một trong hai. Người ta đã quan sát thấy cá voi sát thủ đã săn khoảng 140 loài động vật khác nhau, bao gồm 50 loài động vật có vú sống dưới đại dương, cá mập, cá voi, cá đuối, rùa biển, chim cánh cụt, nai sừng tấm và chim biển. Gấu trắng rất may mắn khi nó vẫn chưa có tên trong danh sách này. Sinh vật nào sẽ ăn thịt gấu Bắc Cực? Kẻ thù tự nhiên của gấu Bắc Cực là ai? Từ lâu, gấu Bắc Cực đã là kẻ săn mồi đỉnh cao ở vùng Bắc Cực. Chúng đứng đầu chuỗi thức ăn của vùng cực này trong một khoảng thời gian rất dài. Hơn nữa, gấu trắng sở hữu kích thước to lớn, cơ thể vạm vỡ và có đủ sức mạnh để không một loài động vật nào có thể sánh bằng với chúng. Một điều chắc chắn là gấu trắng không có bất kỳ kẻ thù tự nhiên nào nếu chỉ xét về chuỗi thức ăn trong tự nhiên. Vì vậy, câu trả lời rõ ràng nhất cho câu hỏi sinh vật nào sẽ ăn thịt gấu Bắc Cực
là gấu trắng không nằm trong chế độ ăn uống của bất kỳ loài sinh vật nào cả. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là gấu trắng chưa bao giờ bị giết hoặc ăn thịt bởi một sinh vật khác. Do đó, các bạn có lẽ sẽ tò mò rằng những sinh vật nào có thể đã giết và ăn thịt gấu Bắc Cực. Bây giờ hãy tiếp tục lắng nghe để biết thêm về kẻ thù tự nhiên của gấu Bắc Cực nhé. 1. Con người. Đối với tất cả những kẻ săn mồi hàng đầu trên thế giới, dù là hổ, sư tử, cá mập hay gấu Bắc Cực, đều có một kẻ thù đủ khả năng để săn đuổi và giết chết tất cả chúng. Kẻ thù chung của các loài động vật săn mồi hàng đầu này chính là con người. Gấu trắng không nằm trong khẩu phần ăn thông thường của con người, nhưng con người vẫn luôn săn bắt gấu Bắc Cực trong nhiều thế kỷ. Một số người săn chúng dùng làm thực phẩm, nhưng hầu hết đều săn vì mục đích thương mại. Có người đã săn trộm gấu Bắc Cực để lấy lông và các bộ phận khác, sau đó mang đi giao dịch ở quốc tế với mức giá cao ngất ngưỡng. Có khoảng 500 đến 600 cá thể gấu trắng bị săn bắn ở Canada vào mỗi năm. Tuy nhiên, ở Hoa Kỳ và Nga nghiêm cấm hành vi săn bắt gấu Bắc Cực. 2. Gấu Bắc Cực. Gấu Bắc Cực được biết là kẻ săn mồi đỉnh cao và đôi khi chúng ăn thịt cả đồng loại của mình. Gấu trắng thực hiện hành vi này vào giai đoạn chúng gặp khó khăn và không thể tìm thấy thức ăn. Gấu trắng cũng sẽ đối đầu với nhau và thậm chí là giết nhau khi hai con đực tranh giành một con cái để giao phối. Một con gấu trắng đực khỏe mạnh thường sẽ giết chết gấu trắng cái hoặc những con gấu con để ăn thịt. Ăn thịt đồng loại là một hành vi hiếm gặp ở gấu Bắc Cực, nhưng điều này ngày càng được gia tăng do biến đổi khí hậu. Một khi đã đói thì đừng hỏi con sói là ai. 3. Cá mập Greenland. Trở lại năm 2008, một con gấu Bắc Cực trẻ được tìm thấy trong dạ dày của cá mập Greenland. Nhưng không có bằng chứng nào xác thực rằng cá mập Greenland đã giết chết con gấu Bắc Cực trẻ này. Cũng có thể là do cá mập Greenland tìm thấy xác và ăn nó. Mình thì nghiêng về giả thuyết thứ hai hơn vì loài cá mập này có tốc độ bơi rất chậm. Sinh vật nào sẽ ăn thịt những chú gấu Bắc Cực con? Gấu trắng con luôn được mẹ che chở, nhưng đôi khi mẹ của chúng có thể sẽ rời đi để tìm thức ăn, và những đứa con của nó không đủ sức để bảo vệ mình khỏi những kẻ săn mồi khác ở Bắc Cực. Gấu trắng con cũng thường bị giết và ăn thịt bởi những con gấu trắng khác vì chúng không thể tìm thấy thức ăn hoặc không đủ sức để săn hải cẩu. Gấu Bắc Cực mẹ khi quá đói có thể sẽ giết và ăn thịt những con mới sinh của mình. Gấu trắng thường sẽ ăn con của mình vào lúc cuối hè và mùa thu, vào thời điểm hải cẩu ra biển và không có sẵn nguồn thức ăn cho chúng. Gấu Bắc Cực con dưới 1 tuổi đôi khi sẽ bị sói và những kẻ săn mồi khác giết và ăn thịt. Video của mình cũng sẽ dừng lại tại đây. Nếu các bạn yêu thích khám phá động vật, đừng quên bấm đăng ký để theo dõi các nội dung tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.